Mẹ chồng tôi đã trọng sinh. Bà ép chồng tôi phải ly hôn với tôi. Bởi vì bà biết rằng 3 năm nữa, con trai bà sẽ trở thành người giàu nhất thành phố. Bà đắc ý dẫn theo Bạch Phú Mỹ Tưởng Tâm Nguyệt đến tận cửa nhà tôi, bảo tôi mau chóng ly hôn. Nhưng bà không biết rằng gia sản kiếp trước của con trai bà là do tôi tạo dựng nên. Tôi gấp gáp trở về nhà theo ký ức còn sót lại. Vừa mở cửa, tôi nghe thấy tiếng cười nói quen thuộc. Đó là mẹ chồng tôi, Cố Vân Tú, đang thân thiết khoác tay Tưởng Tâm Nguyệt. Nguyệt Nguyệt, con trai bác là người biết thương vợ lắm. Hai đứa thử tìm hiểu nhau đi. Biết đâu sẽ cảm thấy hợp nhau thì sao? Dì Cố, dì đừng treo con nữa. Anh Dương tốt thật. Con cũng thích anh ấy. Nhưng tiếc là... Ôi trời! Nguyệt Nguyệt, hóa ra con cũng có cảm tình với thằng Dương nhà dì à? Sao con không nói sớm? Ngay từ lần đầu gặp con, dì đã thấy hai đứa rất xứng đôi rồi. Giờ phát triển tình cảm là vừa đẹp. Nghe Tưởng Tâm Nguyệt nói cô ta thích con trai mình. Cố Vân Tú cười rạng rỡ, khuôn mặt đầy nếp nhăn. Bà tự nhiên nắm tay Tưởng Tâm Nguyệt và đặt lên tay chồng tôi, miệng nở nụ cười như bà mối. Người mẹ này lại đang mai mối cho con trai đã kết hôn. Thậm chí còn đưa người tới tận nhà. Đúng là cả mẹ lẫn con đều không biết xấu hổ. Nghĩ đến kiếp trước, bị hai mẹ con họ lừa gạt hết lần này đến lần khác. Tôi đã cùng Tống Dịch Dương gây dựng sự nghiệp từ con số 0, giúp anh ta trở thành người giàu nhất thành phố. Trong cuộc sống, tôi không chỉ phải chịu đựng người mẹ chồng tham lam, mà còn phải nhẫn nhịn sự lạnh nhạt của chồng. Cuối cùng, mẹ con tôi đều mất mạng. May mà ông trời có mắt, cho tôi cơ hội làm lại từ đầu. Dù lần này tôi trọng sinh, vào ngày thứ 2 sau khi kết hôn với Tống Dịch Dương, không thể lập tức tránh được mối ràng buộc với anh ta. Nhưng may thay, mọi chuyện vẫn còn có thể cứu vãn. Chỉ là không ngờ rằng, lại bắt gặp cảnh chồng mình đang đi xe mắc ngay tại nhà. Rõ ràng ở kiếp trước không hề có chuyện này. Tưởng Tân Nguyệt rõ ràng chỉ là một nhân viên bình thường. Tôi tuyển sau khi thành lập công ty. Tại sao cô ấy lại xuất hiện sớm như vậy? Chẳng lẽ... Anh Dương, các người đây là... Đan Đan, em về rồi à? Để anh giới thiệu một chút. Đây là Nguyệt Nguyệt. Nguyệt Nguyệt, đây là chị dâu của em. Nguyệt Nguyệt à, quả nhiên em rất xinh đẹp. Đã nghe nói anh Dương tìm được một người vợ hiền lành giỏi giang từ lâu. Nghe anh Dương nói, chị dâu của là một tay quán xuyến nhà cửa xuất sắc. Gì cũng biết làm. Còn em, ngay cả quét nhà cũng không biết. Nguyệt Nguyệt à, làm việc nhà có là gì đâu. Chỉ những người phụ nữ không có giá trị gì mới phải so đo việc nhà thôi. Còn em là tiểu thư nhà giàu, tốt nghiệp đại học danh tiếng ở nước ngoài. Người đàn ông nào cưới được em, chắc chắn đó là phúc phần của anh ta. Hẳn phải coi em như bảo bối mà nâng niu. Đúng vậy, Nguyệt Nguyệt. Em không giống chị dâu của em đâu. Việc nặng nhọc thế này sao em có thể làm nổi. Em chỉ cần xinh đẹp chờ người khác phục vụ là được. Đan Đan này, hôm nay em mua nhiều đồ ăn như vậy, hay em trổ tài một chút đi, cho mọi người nếm thử tay nghề của em. Vừa tâng bốc Tưởng Tân Nguyệt, Dịch Dương vẫn có thể không chút ngượng ngùng dìm tôi xuống. Tôi mỉa mai liếc anh ta một cái, chậm rãi đáp lại, chút tài nấu nướng của tôi làm sao dám trổ tài trước mặt Nguyệt Nguyệt được. Anh Dương, em thấy thế là anh không đúng rồi. Người ta là tiểu thư nhà danh giá, bình thường ăn toàn sơn hào hải vị. Muốn mời ăn cơm thì lần này cũng phải đưa người ta đi nhà hàng 5 sao. Ăn ở nhà thì tính gì.
Tống Dịch Dương không phải đang tâm bốc vị tiểu thư này sao? Thế thì tôi sẽ tạo cơ hội cho bọn họ. Tốt nhất là có thể ràng buộc chặt chẽ với nhau. Chỉ không biết, nếu mẹ con Tống Dịch Dương biết được, Tân Nguyệt chỉ là tiểu thư giả mạo, bọn họ sẽ phản ứng ra sao? Là lỗi của tôi chưa tính toán chu toàn, hay là trưa nay chúng ta đi ăn ở nhà hàng 4 mùa đi? Giờ tôi đặt bàn luôn. Mẹ chồng tái sinh rồi. Bà ép chồng tôi ly hôn với tôi, để chừa chỗ cho cô tiểu thư nhà giàu kia. Bởi vì bà biết rằng 3 năm nữa, con trai bà sẽ trở thành người giàu nhất thành phố. Nhưng bà lại không biết, cô tiểu thư nhà giàu bà mang tới chỉ là đồ giả. Cười lớn. Đan Đan, giờ điện thoại tôi không có tiền, em chuyển cho tôi trước 10.000 nhé, để tôi mời Nguyệt Nguyệt đi ăn. Anh thậm chí đến 10.000 cũng. Em nhỏ tiếng chút đi. Không phải là tiền tôi đều để ở chỗ mẹ rồi sao? Em chuyển trước cho tôi không được à? Tôi cũng không có, tiền của tôi cũng đều để ở nhà ba mẹ tôi rồi. Anh tự đi xin mẹ anh đi. Bữa này tôi không đi nữa, coi như tiết kiệm cho anh. Coi như tiết kiệm tiền cho anh. Nguyệt Nguyệt, anh Dương của em đã đặt bàn xong rồi. Bây giờ lái xe qua đó, khoảng nửa tiếng là tới. Tôi thì không tham gia náo nhiệt cùng các người đâu. Tôi còn chưa kịp nói xong, thì mẹ chồng đã vui vẻ kéo tay Tưởng Tân Nguyệt, dục Dịch Dương nhanh chóng đi. Chồng tôi, người không xin được tiền, còn chưa kịp nói gì, đã bị mẹ anh ta nôn nóng kéo đi mất. Tống Dịch Dương đã muốn bám lấy Tưởng Tân Nguyệt. Nói gì chứ tôi nghĩ lại, thì đã là vợ chồng, tôi cũng phải giúp một tay. Chỉ không biết kết cục của một tiểu thư giả nhà giàu và một anh chàng thích sống dựa sẽ thú vị thế nào đây? Cười lớn. Quả nhiên, đúng như tôi dự đoán. Đêm tối, chồng tôi, Dịch Dương, dẫn mẹ anh ta về trong dáng vẻ vô cùng hớn hở. Mẹ chồng tôi, Cố Vân Tú, xách đầy túi lớn túi nhỏ quả cáp. Vẫn là Nguyệt Nguyệt chu đáo. Mới một buổi chiều mà đã mua cho tôi bao nhiêu quà như thế này. Không như ai kia. Danh nghĩa là con dâu tôi, mà đến 1 đồng cũng không bỏ ra nổi. Con trai, mẹ nói thật, cưới vợ thì nên lấy người như Nguyệt Nguyệt. Nhà người ta gia cảnh tốt, lại còn rộng rãi. Đan Đan, vốn là thấy em hiền lành, đảm đang, biết lo toan. Anh mới bất chấp sự phản đối của mẹ mà cưới em. Em tự nhìn lại xem, hai ta ở bên nhau bao lâu rồi? Em đã mua cho mẹ anh được món quà nào ra hồn chưa? Thậm chí ngay cả tiền cũng để ở bên nhà mẹ em. Chỉ mấy món ăn uống lặt vặt là đã dụ được các người rồi. Không biết cộng lại có đến vài trăm đồng không nữa. Tính toán như thế, sao em không mua quà cho mẹ em đi? Sợi dây chuyền vàng to đùng trên cổ mẹ em, có phải là tiền thật của anh bỏ ra mua không? Có muốn tháo xuống trả tôi không? Tôi là mẹ chồng cô hiếu kính tôi chẳng lẽ không nên sao? Chỉ là một cái dây chuyền thôi, đáng bao nhiêu tiền chứ? Con muốn đòi lại à? Đúng là đồ nhỏ mọn. Chẳng trách lại là cái đồ bạc mệnh. Thôi nào, đi dạo cả ngày rồi, mệt chết đi được. Mau mang nước nóng cho tôi. Bố tôi sức khỏe có chút vấn đề. Thời gian này tôi phải về chăm sóc ông ấy. Đừng có sai bảo tôi nữa. Trước tiên, tôi đã ra ngoài đặt khách sạn ở 1 tháng. Trong khoảng thời gian này, tôi nhất định phải cắt đứt sạch sẽ với Dịch Dương. Tuy nhiên, khi tôi nhìn thấy yêu cầu kết bạn của Tưởng Tân Nguyệt trên điện thoại, tôi đoán có lẽ không cần phải tốn nhiều thời gian đến vậy. Sáng hôm sau, tôi được Tân Nguyệt hẹn đến quán cà phê. Vương Đan Đan, sau này anh Dương sẽ làm nên chuyện lớn. Cô không xứng với anh ấy. Tôi mới là một nửa định mệnh của anh ấy. Quả nhiên, cô cũng chẳng xinh giống như Cố Vân Tú, chỉ là sống lại một lần.
nhưng đầu óc vẫn để quên đâu đó. Cô giả vờ là một tiểu thư nhà giàu, để trước mắt chiếm lấy cổ phiếu tiềm năng này. Cũng được, cô và Cố Vân Tú vừa hay có thể trở thành trợ thủ giúp tôi thoát khỏi Tống Dịch Dương. Rõ ràng là Dịch Dương không xứng với tôi. Ly hôn cũng là do tôi bỏ anh ta. Hà cười chết mất thôi. Hy vọng cô sau này sẽ không hối hận vì sự ngu ngốc hôm nay của mình. Cuối cùng mọi thứ như ý muốn. Công ty Tống Dịch Dương phá sản. Cả nhà anh ta phải thuê trọ ở. Anh ta đáng như vậy. Mỗi ngày, Tống Dịch Dương và Nguyệt Nguyệt chỉ biết xây mềm. Ăn chơi suốt ngày không chịu lo làm. Còn tôi thì ở nhà sang. Nhưng đó là kết cục của anh ta và bà mẹ chồng tham lam. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đừng quên đăng ký kênh để xem nhiều video hay hơn nữa nhé.